Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món ăn trong gia đình, món ăn cơm xí mại, vừa ngon vừa đơn giản nè. Thì mình có thể ăn với cơm hoặc là mình ăn với bánh mì. Xí mại thì mềm thơm và có độ ngọt ngon tự nhiên nè. Mình vẽ ra bên trong nó có độ dai dai mềm mềm, ăn rất là đậm đà luôn. Thì mời các bạn cùng xem video để cùng thực hiện món ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị thịt. Mình có đây là 500g thịt nạc dăm hay là thịt vai heo. Các bạn rửa sạch xong rồi cái xay ra nha. Thì xay không có cần phải xay lâu, mình xay vừa vừa thôi. 100g tép. Thì phần tép này mình đã lột sạch vỏ rồi, rửa cho sạch và để cho nó khô nước lại để cho nó có cái độ dai. Một cái củ sắn nhỏ nhỏ thôi, đừng có lớn quá. Và đây là hành tím nè, và tép tỏi cũng như là cái gốc hành lá. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt hết cái phần gốc hành này cho vô cối xay. Hành tím mình cũng cắt cho vô luôn. Thì nếu không có xay thì các bạn sẽ băm nha, mình băm cho nó nhỏ ra cũng được nữa. Hành tím thì giúp cho thịt nó thơm ngon. Cho tỏi vô luôn, cho hết phần tép vô xay. Xay thì nó nhanh lắm, xay chút xíu là nó nhuyễn nè. Xong rồi thì mình sẽ cho hết phần tép, hành, tỏi ra ngoài cái thau nè, để chút mình ốp thịt luôn. Xắt củ sắn ra. Củ sắn này các bạn cũng có thể băm nhỏ. Ở đây thì mình sẽ cắt khúc bự bự xong rồi cái cho vô cối xay. Rồi cho hết vô. Thì phần củ sắn nó rất là có nhiều nước, cho nên mình xay xong chút nữa mình sẽ vắt bỏ cái phần nước đi. Xay cho nó nhuyễn ra. Dùng cái miếng vải các bạn vắt hết và sạch cái phần nước trong củ sắn ra. Nếu mà không cho nó khô nước thì chút nữa khi mà mình trộn vô trong thịt thịt nó sẽ bị ra nước, nó không có dai. Cho nó khô ráo rồi sẽ cho hết vô thịt và tép. Củ sắn thì giúp cho xíu mại nó mềm và nó ngọt tự nhiên nữa. Rồi các bạn sẽ cho hết phần thịt vô nha. 1 muỗng canh đường, nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh bột ngọt, tiêu xay. Và đây là dầu hào. Dầu hào thì các bạn sẽ cho 1 muỗng canh. Dầu mè thơm giúp cho xíu mại thơm hơn, cho 1 muỗng cà phê. Bột bắp giúp cho cái viên thịt nó có cái độ kết dính, các bạn cho 1 muỗng canh nha. Bột mì đa dụng thì mình dùng 2 muỗng canh. Hai loại bột này thì khoảng chừng 3 muỗng canh là vừa thôi, đừng có cho nhiều quá. Mình sẽ bóp cho phần thịt nó quyện với trong bột. Các bạn nhồi nó vậy nè, giúp cho thịt dai hơn á. Mình lấy phần thịt lên, các bạn đập xuống vài lần để cho phần chả của mình nó dai ngon hơn. Xong rồi mình sẽ để 30 phút. Quay trở lại thịt thì mình ốp nửa tiếng, các bạn nhồi đều lên nha. Mình ốp gia vị thì giúp cho thịt nó thấm hơn. Khi mà thịt thấm rồi nó sẽ dai hơn và nó có độ kết dính nhiều hơn. Vo tròn từng viên. Xíu mại thì các bạn đừng có làm nhỏ quá, làm hơi to to một chút. Khi mà mình chưng lên nó sẽ ngon hơn. Cho nó tròn tròn rồi mình để qua một bên. Làm xong hết rồi thì các bạn cho hết vô trong cái khuôn này. Mình sẽ đem đi hấp 15 phút, tính từ lúc nước sôi. Chuẩn bị đây là chai tương cà nè, để chút mình làm nước sốt. Và tương ớt nữa, 2 loại luôn. Tương cà thì mình chỉ dùng ở đây là 2 muỗng canh thôi. Tương ớt thì 1 muỗng canh. Nó có cái vị chua chua ngọt ngọt và cay cay. Và đây là 2 trái cà mình xay ra. Nếu như các bạn không thích cà xay thì mình dùng luôn nguyên một chai tương cà. Và gia vị mình nêm vào là bột ngọt, hạt nêm, muối, tiêu xay, 2 muỗng canh đường, cho đường hơi nhiều một chút. Tại vì trong đây có cà đó, nó sẽ có vị chua nhiều. Đường thì mình cho hơi nhiều hơn các gia vị khác.
phi thơm hành tím và tỏi băm. Các bạn phi cho nó vàng thơm lên, nó dậy mùi hương, nó vừa chuyển sang màu vàng thì mình sẽ cho cái hỗn hợp nước sốt vô, khuấy đều lên nha. Hỗn hợp nước sốt này các bạn phi ở trong dầu hành tỏi thì nó sẽ thơm, và khi mà mình cho vào trong xíu mại nó cũng ngon nữa. Nó sôi bùng lên thì mình pha ở đây 1 muỗng canh bột bắp với một ít nước á, cho nó có cái độ sệt. Cho vô thì các bạn cũng cho từ từ thôi nha. Mình khuấy đều cho nó sệt lại là được rồi, cho bột nó chín như vậy là được rồi nha. Quay trở lại xíu mại thì mình hấp được 15 phút. Bây giờ những cái viên xíu mại nó chín rồi, mình sẽ lấy nó ra. Nhìn nó có cái độ dai nhưng mà nó có độ mềm, đừng có quá dai. Cho nó qua cái dĩa. Xíu mại á, thì nó phải có tép vô á. Cái phần xíu mại của mình nó sẽ có độ ngọt và nó có cái độ kết dính ngon hơn là các bạn dùng hoàn toàn bằng thịt. Cuối cùng là mình sẽ chan cái nước sốt cà vô. Nước sốt cà thì mình có thêm cà, nó sẽ có cái vị chua chua ngọt ngọt, thì mình ăn nó sẽ đậm đà hơn. Còn nếu các bạn không thích cái vị cà thì mình dùng hoàn toàn bằng cái chai tương cà, nó cũng có vị ngon nữa. Nếu mà dùng tương cà hoàn toàn á, thì cái bột bắp mình cho vô nó sẽ ít hơn chút nha, tại vì trong cái chai tương nó cũng có pha bột á. Cho thêm một ít hành lá lên trên. Vậy là có ngay một cái dĩa xíu mại tôm thịt vừa ngon vừa thơm nè, rất là dễ ăn, có độ dai dai mềm mềm và có cái vị chua chua ngọt ngọt từ cà. Thì xíu mại này á, các bạn có thể làm xong rồi cái mình ăn cùng với bánh mì nè, hoặc là chan lên cơm, ăn cũng đều ngon và dễ ăn nữa. Bên trong thì mình có cho thêm củ sắn, cho nên là xíu mại nó có độ mềm và nó có cái độ ngọt nữa. Trong củ sắn á, các bạn thấy nó có vị ngọt thơm. Và gia vị mình nêm nó cũng vừa, không có quá mặn, cũng không quá nhạt. Nó hòa quyện với cái vị chua ngọt và cùng với cái độ ngọt tự nhiên từ củ sắn và thịt tôm, làm cho món xíu mại nó hấp dẫn nè, dễ ăn dễ làm. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món ngon này nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày xem và ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.